Đàn ông vẫn được lấy 4 vợ nha các bạn nhé. Các bạn có thể đến đây miễn là sao là có thể chu cấp cho 4 vợ, là kiểu như là chia, kiểu như cho vợ này cái này thì phải cho vợ kia cái kia, phải đều nhau hết. Nên về đây thì đàn ông khu vực này thì 4 vợ là chuyện bình thường trong này. Ủa, đúng rồi, Zachazi. Welcome to. Follow hả? Follow đây, follow. Angyomi. Welcome to. Xin chào. Các bạn thân mến, ngôn ngữ của người Kazakhstan có thể hiểu ngôn ngữ của người Uzbekistan là 60% và người Kyrgyz người ta có thể hiểu được là 90%. Ăn uống thì văn hóa của người ta cũng là những cái món cơm truyền thống như là plov này, sôm sa này, rồi thịt cừu này các bạn. Nói như vậy thì để các bạn có thể hình dung được là những cái văn hóa và cái ngôn ngữ ở vùng Trung Á này người ta rất là thống nhất đồng đều với nhau, không có gì là quá khác biệt các bạn ạ. Trong ngày hôm nay đây thì mình đang có mặt ở đây là thành phố Osh ở Kyrgyzstan. Đây là một thành phố lớn thứ 2 ở Kyrgyzstan các bạn ạ. Và thành phố này là cũng là nằm ở trong biên giới giữa Kyrgyzstan và Uzbekistan. Chỗ mình đang đứng đây cách Uzbekistan chỉ có tầm khoảng 3 km thôi. Và trước khi mà đi sang Uzbekistan thì hiện nay mình đang có mặt ở ngọn núi là Solomon của Kyrgyzstan các bạn ạ. Thì đây là một cái ngọn núi rất là linh thiêng đối với người theo đạo Hồi tại đây. Vì trong cái ngọn núi này thì người ta có truyền thuyết là nơi này là cái nơi mà đặt mộ của vị Solomon các bạn. Solomon là ai? Đấy là một người là trong kinh Koran, kinh của người đạo Hồi, thì người ta là một nhà tiên tri trong kinh đạo Hồi. Và cái thành phố Osh này là cái nơi mà là cái điểm dừng chân rất là quan trọng từ cái thời mà con đường tơ lụa các bạn. Khi mà thời xưa con đường tơ lụa là điểm dừng chân chính thì người ta là dừng ở Osh này. Vào thời xưa mà khi một con đường tơ lụa thì cái thành phố này là cũng là cái nơi mà sản xuất lụa rất là nổi tiếng để có thể là giao thương giữa Á và Âu. Đối với người bản địa đây thì đây vẫn là một cái địa điểm rất là linh thiêng. Thì các bạn thấy đây là khi mà tới đây là cũng có hàng ngày những người dân bản địa người ta cũng lên trên núi để người ta vào trong này các bạn. Đấy, đường đi vào đây thì giờ mình sẽ lên nha các bạn nhé. Ngay dưới chân núi của ngọn núi Solomon này thì là cái nơi mà mọi người chọn là cái địa điểm mà để chôn cất, là cái nghĩa địa đấy các bạn. Chôn cùng với cả một nhà tiên tri trong kinh Koran của đạo Hồi thì là một cái gì đó đấy rất là vinh dự đối với những người đang được chôn cất ở đây. Nên các bạn thấy là đấy, cả một khu nghĩa địa rất là lớn, bao la bát ngát luôn. Và đằng xa kia có cả một cái nhà thờ Hồi giáo nữa. Đang đi thì mình thấy trong này có một cái hang các bạn, mà trên người ta để chữ là không biết là cái gì này. Hello, free. Tourist? Yeah, tourist. Go. Không đi sang. Dạ, mình đúng rồi. Ui, trong này hết rồi các bạn. Và cái đá trong này nó kiểu khác, các bạn nhìn nó rất là mượt này. Rất là nhiều người đến đây. Em thử hỏi giúp anh xem là cái chỗ này nó là cái gì đấy. Mình đã đứng lên trên đỉnh của cái ngọn núi Solomon rồi các bạn. Và đứng từ đây thì lại càng nhìn rõ hơn mà toàn cảnh của cái thành phố lớn thứ 2 tại Kyrgyzstan này các bạn. Rất là nhiều nhà bao la bát ngát ở đây. Thì các bạn nhìn nghĩ là cái thành phố lớn thứ 2 ở trong Kyrgyz thì các bạn liên tưởng là chắc là toàn người Kyrgyz đúng không? Nhưng mà thực ra không phải các bạn nhé. Trong cái thành phố Osh này là người Uzbekistan là chiếm phần lớn ở thành phố này. Thì sau khi mà Liên Xô người ta sụp đổ ấy thì chia lại các nước ở vùng Trung Á này. Thì mình cũng không biết lý do làm sao người ta lại chia một cái thành phố rất là lớn như thế này mà người Uzbekistan lại chiếm phần lớn lại cho nằm ở đất nước Kyrgyzstan các bạn ạ. Thì không biết các bạn có hiểu lý do về phân chia địa lý như thế nào không? Thì cái đấy thì mình chỉ nói qua cho các bạn biết thôi. Và cái điểm quan trọng nhất khi mà mình muốn giới thiệu cho các bạn đây là đây, cái nhà thờ mà trên đỉnh của núi Solomon này đây. Nhà thờ này thì được xây dựng từ thế kỷ thứ 15. Thế kỷ thứ 15 các bạn ạ. Là cách đây tầm khoảng 500 năm rồi.
Thì thời xưa ở đây là có rất là nhiều những cái nhà thờ Hồi giáo ấy, nhưng mà vì cái lý do mà lịch sử nên là hiện nay chỉ còn một cái nhà thờ Hồi giáo có tuổi thọ niên đại là 500 năm ở đây thôi. Còn lại những cái đa số những cái nhà thờ Hồi giáo xung quanh đây, ví dụ như cái nhà thờ Hồi giáo kia này, gần những cái lăng mộ này đây là xây từ cách đây mấy chục năm thôi, cũng không quá là lâu các bạn. Thì ở đây cho các bạn nhìn cái kiến trúc mà nhà thờ Hồi giáo 500 năm trước thì nó như thế nào này. Nhà thờ Hồi giáo này thì người ta đánh dấu cho kiểu như là theo cái truyền thuyết là thời xưa mà cái nhà tiên tri Solomon trong đạo Hồi ấy, trong kinh Koran người ta cũng nhắc tới, thì người ta được chôn cất ở trong này các bạn ạ. Đấy, cho các bạn nhìn rõ bên trong này. Đấy, cũng rất là đơn giản thôi các bạn. Thì nhà thờ Hồi giáo thì người ta thường xây đơn giản như thế này để là cái nơi mà người ta cầu nguyện thôi. Đấy, sau 500 năm mà cũng khá là mới các bạn nhé. Thì cái nhà tiên tri Solomon thì trước kia thì theo mình được tìm hiểu được thì người ta là cái vị vua của đất nước Israel đấy các bạn. Thì nhưng mà không biết làm sao mà một vị vua ở Israel cách xa rất là xa ở nơi này mà lại mộ lại nằm ở Kyrgyzstan này thì mình cũng không biết luôn. Mình cũng không phải là chuyên gia lịch sử các bạn ạ. Thì mình chỉ đọc được những cái thông tin trên mạng như vậy, mình cũng chia sẻ cho các bạn thôi. Đấy. Và các điều đặc biệt trên cái ngọn núi này đấy, thì các bạn biết cái khe đá mà vừa nãy mình chui vào cùng mấy đứa trẻ con ở bên dưới không? Thì cái khe đá đấy là theo cái quan niệm tín ngưỡng của người ta là khi mà ai mà có con đấy các bạn, không cả trai lẫn gái, khi mà bố hoặc mẹ là chui vào trong cái gọi là cái ngóc đá đấy, thì là khi mà con cái sinh ra rất là khỏe mạnh và thông minh. Đấy, thì bây giờ hiện nay là mình với Thảo là cũng có em bé, thì em bé gấu rồi. Thì mình cũng hy vọng là mình chui vào trong đấy là cũng xin trộm vía là có thể là sinh em ra được khỏe mạnh, may mắn, thông minh. Và sau này có cuộc sống là vui vẻ, hạnh phúc. Không cần quá nhiều tiền đâu con. Đấy, chỉ cần vui vẻ, hạnh phúc là được rồi. Thôi thì bây giờ mình cũng sẽ rời khỏi cái ngọn núi Solomon này và khám phá thêm một vài địa điểm ở trong thành phố Ost. Và sau đó là chiều nay chúng ta sẽ sang Uzbekistan. Let's go. Các bạn nhìn thấy rất là nhiều kiểu xe cũ ở đây nhé các bạn nhé. Kyrgyzstan cũng là một cái đất nước mà về cái luật lệ xe mà mua xe thì cũng khá là dễ dàng. Hôm trước khi mà mình đi trên đường đi về Ost đây thì mình cũng có gặp một cái anh bạn người Kazakhstan ấy. Thì anh bạn đấy là cũng đi về Kyrgyz này để mua xe, rồi sau đó là đi xe về Kazakh. Mua ở xe ở đây thì nếu mà so với Kazakh và ở Kyrgyz này thì nếu mà mua xe ở đây cùng một con xe đấy ấy, thì khi mà về Kazakh thì người ta sẽ kiểu như là mua một con xe 200 triệu đi, đúng không các bạn? Thì người ta sẽ gọi là được rẻ hơn là tầm khoảng 100 triệu. Đấy, sau khi mà lấy biển và lấy số xe. Đấy, nó rất rẻ thôi. Những cái người từ những cái nước khác, Kazakh hay là Uzbek thì người ta thường về Kyrgyz để người ta đánh xe, người ta chạy về luôn. Và những cái xe này là thường là những kiểu là xe bãi mà từ Hàn Quốc hoặc Nhật Bản ấy, người ta đánh về đây. Cũng để nói thêm cho bạn một số thông tin là vừa nãy khi mà mình nói là về cái vấn đề mà người Uzbek ở cái đoạn Ost này là 70 đến 75% đúng không? Nhưng mà thực ra là mình nhầm một chút, em đi gọn vào. Là người ta còn chiếm phần lớn hơn các bạn là 80%. Khi vừa nãy mình để xác nhận lại cái thông tin đấy thì mình đi trên đường mình cũng có hỏi vài người mà bản địa, người ta lái taxi các bạn. Trước khi mà Liên Xô mà chưa sụp đổ thì ở Ost này là 100% là người Uzbek người ta sống ở đây. Nhưng mà sau khi mà Liên Xô tan rã ra rồi, người ta chia thành vùng Ost này thuộc Kyrgyz thì bắt đầu lúc đấy là người Kyrgyz người ta mới di chuyển dần về cái Ost này người ta sống các bạn ạ. Bây giờ chúng ta sẽ đi vào trong cái quang cảnh ở trong thành phố đây thì xem mọi người sinh hoạt ra làm sao các bạn nhé. Khu này là gần cái khu Adejan ở bên Uzbek các bạn. Mà bên khu Adejan đấy thì những cái người mà theo đạo Hồi truyền thống là
khá là nhiều, nên là khi mà mình về Ost đây mình cũng thấy là nhiều người phụ nữ ở đây người ta cũng che kín mặt này, như cái chị đằng sau mình đây, người ta cũng kiểu chị đấy cũng che kín mặt luôn các bạn nhé. Đây cũng là một cái điều khá là lạ lẫm khi mà mình tới Trung Á, tại vì thường những cái nước Trung Á này thì mọi người thường cởi mở hơn. Nhưng mà về đây thì cũng thấy nhiều người ta che kín mặt. Về đúng rồi, về vùng Trung Á này cứ đúng là toàn cừu nướng này, lạc man này, đấy, toàn mấy món đấy là mọi người ăn nhiều các bạn, đồ nướng nữa. Bên này cũng là một quầy đồ nướng ấy. Ngày nào người ta cũng ăn như này các bạn. Và nhiều khi mình muốn đến chỗ này mình muốn tìm cái món gì mà nó lạ lạ một chút. Hi. Nhưng mà khó. Việt Nam. Chú này, chú đang muốn nói mình cái gì đây? Việt Nam bu mu Arası. Bol Afistan qaraydi. Vietnam, где Vietnam? Chú đang bỏ ra xem có kiểu ảnh hay video, chắc là cũng có người bạn người Việt Nam ra. Знаешь его, да, Vietnam? Hỏi chú có bạn người Việt Nam à? У вас есть друзья в Вьетнаме? Скажи, Vietnam. Kelly, al belki alayım. Ok. Đấy, quán trong chợ đây các bạn. Gidi sıra. Hả? Oturastan. Ortaneye zıpla. À, chú bảo quay video. Vietnam скажи. Bak glow, quiet. Ya işe. Jamal. Ok, cảm ơn. Chú này chú đang muốn kiểu quay một đoạn video Vietnam, để Việt Nam. Quay một đoạn video làm lưu lại kỷ niệm các bạn ạ. Şu. Ok, спасибо. Salamat. Rождённый, да? Rabat. Камеру снимали. Mi. Đây, quan tịch đây. Có chị gái các bạn ạ, chị kiểu như chị che kín mặt đấy, thì khi mà mình quay kiểu này thì chị nghĩ là bọn mình đang quay chị đấy, chị ra bảo là thôi, chị hơi khó chịu tí, chị bảo là mày quay mặt chị à, đừng quay, kiểu vậy ấy. Đấy, khi mà đến những cái vùng mà truyền thống mà theo đạo hồi thì mọi người thường kiểu như vậy các bạn. Thì mình đi cũng nhiều nước đạo hồi rồi thì mình cũng quen rồi đấy. Nhưng mà thực ra khi trên đường là mình quay mặt mình thôi các bạn. Bên này là món xôm xa các bạn nhé. Xôm xa thì là kiểu như bánh bao vậy. Ok, giờ chúng ta sẽ tiếp tục đi ra bên này nhỉ. Bên này hình như là hết rồi. Chỗ này là bãi đậu xe. Hoa quả khô, nhưng mà chỗ này hàng loại, hàng mốc hết rồi. Những cái vùng mà mọi người kiểu truyền thống kiểu này thì đàn ông vẫn được lấy 4 vợ nha các bạn nhé. Các bạn có thể đến đây miễn là sao là có thể chu cấp cho 4 vợ, là kiểu như là chia, kiểu như cho vợ này cái này thì phải cho vợ kia cái kia, phải đều nhau hết. Nên về đây thì đàn ông khu vực này thì 4 vợ là chuyện bình thường trong này.
Nhưng mà sau nhiều lần đi về Trung Á thì đúng là đây là lần đầu tiên mình đến cái khu vực mà thấy nhiều người che kín mặt này các bạn. Vừa nãy tính ra là gặp tầm khoảng 4 người rồi. Các bạn không biết nhớ những cái lần mà mình trải nghiệm ở bên Afghanistan chẳng hạn, thì khi mà vào những cái vùng mọi người theo kiểu truyền thống như vậy ấy, thì khi mà mình vào nhà người dân trong bản địa là mình không cả được phép mình nhìn mặt phụ nữ luôn các bạn nhé. Mình đến trong nhà này thì chỉ có đàn ông ra tiếp mình thôi. Còn đâu những người phụ nữ thì phải ở bên trong, không bao giờ được phép là nhìn cái người đàn ông lạ mặt như vậy. Và khi ra ngoài đường thì những cái người phụ nữ đó là phải cần những người đàn ông là người ta đi theo hàng ngày ấy. Đây là một trong những cái luật lệ. Mình thấy là mình cũng chưa được quen nhau lắm các bạn. Đây là khá là lạ lắm. Hello. Chỗ này là cái chỗ mà quầy bán nước hoa. Bán nước hoa kiểu dân dã đây này, thì chị bán nước hoa thì ai mà đến mua thì có thể là cầm cái này xi lanh và trích vào đây để mang về. Đấy. Nước hoa rất là thủ công, giá hạt rẻ các bạn. Çözdeki karası yok burada, hiç karşı koymuyor. Hala dese ben de gibi koydum diye. Var mı oğlum diye yaptı, ben de çözdeki. Bánh mì. Đây. Được fan này. Hello. Ekor, işte son. Son mu da? Bol. 87'ye top satıyor. Şu anda 480 voltaj. Ama dişten kalmadı mı hacı? İşte 15 bin çıkar olur. 480 voltaj. 80 voltaj. Và có một cái điều đặc trưng ở mấy cái nước Trung Á mình thấy là người ta cũng dùng thảm này. Đấy, dùng rất là nhiều. Khi mà các bạn đi ra chợ thì tìm được những cái thảm rất là rẻ và đẹp, mềm nữa. Đấy. Cái nơi sản xuất ra những cái này. Bên Uzbek là cái nước mà người ta sản xuất ra bông ấy. Cái bông gọi là bông gòn đúng không nhỉ mình nhỉ? Bông đúng không? Là lớn. Thứ hai thế giới luôn đúng không? Thời xưa mà thời Liên Xô là toàn nhập bông từ Uzbekistan để chuyển ra mấy nước Liên Xô các bạn. Đấy, nhìn thảm rất là màu sắc đẹp. Ok các bạn nhé, thì bây giờ mình sẽ đi về lại chỗ khách sạn và lấy đồ và sẽ sang bên Uzbekistan. Đấy, bây giờ cũng chiều rồi. Lượn lờ tí thôi, không là tí ra cửa khẩu nó đóng cửa, sợ nó ở đây nó không hoạt động 24/24 các bạn ạ. Chỗ này là biên giới của Kyrgyzstan và và Uzbekistan đấy các bạn. Các bạn thấy chỗ này là rất là nhiều xe container, người ta đang đứng ở đây, người ta để đợi chờ để được xuất sang bên Uzbekistan này. Đấy, cái cửa khẩu cũng nhỏ thôi các bạn. Ok, giờ chúng ta sẽ đi sang bên kia nhá. Đấy. Đấy, nhìn cửa khẩu rất là dân dã đây thì các chị các cô cũng đang kiểu cầm đồ hàng các thứ khá là nhiều này các bạn. Tôi chỉ sách bớt nha.
Oh, welcome to Kyrgyzstan. Thank you. Kẹo nào làm bằng sữa này rất là phổ biến ở Trung Á, mọi người rất thích ăn ở đây. Là mọi người đang xếp hàng này. Xếp hàng rất là đông ở đây. Xung quanh cửa khẩu cũng rất là nhiều những em nhỏ kiểu như đi ăn xin ở đây các bạn. Thì những người này gọi là người kiểu như vô gia cư ở bên Kyrgyzstan. Người ta gọi là người Zigan các bạn ạ. Cửa khẩu này rất là lộn xộn các bạn ạ, tranh nhau các thứ cả. Vừa nãy còn hai bà mà tranh nhau đi trước còn đấm nhau luôn ngoài kia. Chào mừng tất cả các bạn đến với Uzbekistan nhá. Đấy thì sau một hành trình khá là lộn xộn ở đây thì bây giờ bọn mình welcome vào đất nước Uzbekistan nhưng mà cảm giác là hơi lộn xộn một chút nha. Thảo đi mà Thảo cảm giác là Thảo rất là sợ để mọi người chen chúc và xô đẩy nhau á. Mọi người ở đây thứ nhất là cảnh sát người ta không có quan tâm, cái thứ hai nữa là dân ở đây cực kỳ phức tạp luôn. Mọi người đánh nhau, mọi người giành nhau, mọi người chen chúc nhau, mọi người cũng không cần để ý là người già, trẻ em hay là kể cả là những người khuyết tật hay là kể cả phụ nữ mang thai. Người ta vào, người ta xô đẩy nhau và người ta không có quan tâm là như thế nào. Mình cảm giác là rất sợ, đi rất là sợ. Cái lúc mà xếp hàng đi vào đúng không, mình rất là lo lắng, kiểu lúc người ta chen nhau, người ta đẩy vào, mình lo là Thảo không may mà đi ngã cái thì có bụng dạ thì nó phức tạp các bạn ạ. Đây là cái trải nghiệm lần thứ hai mình tới Uzbekistan, nhưng mà cửa khẩu này thì đúng là phức tạp các bạn ạ. Thảo nghĩ là nếu như mà bình thường á, thì là người dân ở những cái vùng Trung Á này sẽ rất là dễ thương, rất là hiền hòa. Nhưng mà đi ngang qua cửa khẩu cảm giác là rất là bất ổn. Kinh khủng. Nếu như mà ai đi ngang qua cửa khẩu này thì nên để ý nha, mà nên đi sớm. Đi những cái giờ mà gọi là không phải là giờ hoạt động của những cái người mà đi buôn á, thì nó sẽ ổn hơn. Và cảm giác ở đây rất là đông đúc á, tại vì dân buôn qua về rất nhiều và người ta chen chúc nhau, người ta không có quan tâm mình là ai. Cái đoạn ở giữa ấy, người ta chất hàng hóa nhiều lắm các bạn. Cái cửa khẩu này người ta kiểu buôn bán nhiều nên nhiều khi có hàng hóa nên người ta cũng phức tạp gọi chợ búa. Mà đi qua cửa khẩu này thì chắc là mình nghĩ là mình sẽ lưu ý một vài điểm. Thứ nhất là đi những cái giờ tránh giờ cao điểm ra. Cái thứ hai nữa là phải có giấy tờ cầm trên tay sẵn sàng. Cái thứ ba nữa là mọi người nên chú ý móc túi, tại vì ở đây rất là nhiều người, rất là đông đúc nên không biết thế nào được đúng không? Đúng rồi. Still. Ok, anyway, đã vào đất Uzbek rồi thì hy vọng là mọi thứ trơn tru. Để mình cầm hộ cho đấy. Vợ chồng mình, anh với cả chị cứ đi dạo trước một đoạn nhá. Vâng. Em thấy cái sim em ok. Bánh. Lấy xin ít tiền mua bánh nè. Tiền mình vẫn còn tiền ở Uzbek ở đây. Ở đâu? Chồng bỏ ra ví chứ. Trong này. Đợi ăn luôn à? Mua một cái cho vợ ăn. Cái gì? Tiền Uzbek. Tiền sung em có đấy. Đấy. Thế đưa tạm cho anh một tí. Không, trong này con chỉ cầm rồi. Một đất nước mới thì lại chờ đón thôi các bạn. Thì chúng ta lại tiếp tục hành trình. Bên chợ bên cái cửa khẩu bên Kyrgyz thì nó phức tạp hơn, nhưng mà sang bên này bên cửa khẩu Uzbekistan thì nó có kiểu như là tự động này, nên là người ta đi kiểu nó nhanh hơn nên nó không phải chen lấn nhiều như bên kia đúng không ạ? Ôi trời ơi. Không phải. Đây. Yo, maydasi to'xtang, ochingdaman. Yo, maydasi bor ekan, 10 millilari bor ekan. 10 millilari bor ekan. O'sha qilgan fohishalik. Có tiền lẻ đây, chắc chị không có tiền lẻ. Nechta bering?
10.000. Nechta. 1, 2, 3 nechta. Nechta. 15.000 là tầm 30.000 tiền Việt mình. 10.000 bên này là 20.000 tiền Việt mình. Bất ổn chứ. Bất ổn chứ. Đây bán đồ chiên các bạn. Đó. Một cái 3.000. Một cái 3.000 á. Thế tầm 6-7.000 tiền Việt mình thôi. Cũng rất là rẻ. Ok. Tiền thừa nữa. Tiền. Change money, change. No, thank you. I have. Thank you. Đây, giờ chúng ta tiếp tục đi tiếp thôi. Change money. Ở bên Uzbekistan này các bạn thì mình thấy là người ta cũng ít ảnh hưởng một phần văn hóa của Nga là so với những nước khác. Ví dụ như bên Kazakhstan hay là Kyrgyzstan thì mọi người nói tiếng Nga rất là nhiều, nhưng mà bên Uzbekistan thì cái phần trăm người ta nói tiếng Nga là sẽ ít hơn các bạn ạ. Gì ạ? Đang đổi bánh. Chị bán khôn quá, mua 3 cái bánh nóng mà chị bỏ 2 cái bánh nóng, 1 cái bánh nguội. Mua 3 cái. Mua 3 cái nghe. Chị mua 3 cái, 3 đứa, nhưng mà biết sao? Mua 3 cái bánh nóng. Mua 3 cái bánh nóng mà chị đưa 2 cái bánh nóng, 1 cái bánh nguội. Nguội lép. Ở bên này đông em nhờ, cửa khẩu bên này thấy nhộn nhàng hơn đúng không? Vâng, cửa khẩu đây cũng là giao tới thành phố Ốt và thành phố Antizan đấy, cũng là có lợn của hai nước nó khá là nhiều. Bên Uzbek này cũng dân số cũng đông hơn so với những nước Trung Á các bạn ạ. Bên Tajik cũng tầm 7 triệu, Kyrgyz 7 triệu, Kazakh là tầm 20 triệu. Còn đâu bên Uzbekistan này tầm mình nhớ không nhầm là 30 mấy triệu phải, 35 triệu thì phải. Rất là Uzbekistan là đông người hơn. Đông người hơn. Hello. Đang treo kéo. Đang trả giá để đi taxi đây. Để cho Minh quen nhờ. Minh thì hay đi cửa khẩu này, Minh biết. Đấy, các bạn thấy là rất là nhiều người chạy taxi đến hỏi này. Đông. Kèo kéo nhau dễ sợ vậy? Thì đông người mà. Nhiều ăn bánh được không? Ngon, bánh bột mì á. Ăn đi, ăn đi. Ăn đi. Ngon nhờ. Nóng nó ngon. Ngon. Lúc nãy chị cho cái bánh nguội không dám ăn. Có vẻ. Minh ơi. Let's go. Chốt được không? Cảm ơn. Ok các bạn nhé, bây giờ mình sẽ đi về nghỉ ngơi đã. Thì bây giờ là sẽ về cái chỗ cách đây tầm 25 cây. Em cũng kéo mọi người ra chen nhau mà người ta giằng nhau luôn á mọi người. Sợ. Thế nó vui vậy. Nó đi trải nghiệm nó phải thế nhé. Chứ đi lúc nào cũng êm xuôi, lúc nào cũng nhẹ nhàng thì nó không phải là trải nghiệm. Bạn thấy hơi buồn cười ở chỗ là tại vì dù là những người mà lớn tuổi nhá, đặc biệt là những người phụ nữ lớn tuổi mà người đầu hồi nữa, đáng nhẽ là người ta sẽ cư xử nhẹ nhàng, người ta sẽ rất là ok nhé. Nhưng mà mình bất ngờ là cái gì, những người lớn mà đánh nhau. Vừa nãy luôn đấy nhỉ. 3 người phụ nữ là kiểu như là 2 người bạn, hai người đánh nhau, xong một người bạn của một người phụ nữ nữa là ra đấm cùng luôn. Đấm thấy chảy cả máu, nhưng mà cái đoạn đường cửa khẩu này người ta hạn chế quay các bạn, cảnh sát người ta không cho quay. Vừa nãy định hỏi xe này nhưng mà thấy vì sao anh kia anh lại bảo là lên giá, thì giờ mình đang đi tìm một cái xe khác để hỏi các bạn ạ. Tại vì tốt nhất là đặt xe công nghệ mọi người ạ. Đặt xe công nghệ thì mọi người không cần phải điêu giá, không cần phải kỳ kèo, không cần phải gặp những cái trường hợp là gì lừa nhau hoặc là treo kéo. Nhưng mà nhiều chỗ nó vào những cái chỗ này là taxi công nghệ là vào đây là hay cái kiểu phức tạp ấy.
Ví dụ như Việt Nam ở mình những cái bến xe Grab, Grung là đi vào bến xe là người ta cũng đánh nhau, người ta không địa phận, người ta không cho ấy. Thôi cứ để em giải quyết, em mới đi cửa khẩu này nhiều rồi em quen. Đây các bạn thấy là xe container này đi sang bên này rất là nhiều, từ cả chữ Trung Quốc rồi EU này. Thì bên Kyrgyzstan là cũng biên giới với cả Trung Quốc, thì cũng thể là hàng Trung Quốc rồi qua Kyrgyz được về Uzbek này là nhiều các bạn, cũng thuận tiện. Cũng một điều may mắn nữa các bạn, thì cửa khẩu này là quá là đông. Như bữa trước mình sang Uzbekistan là người ta không cho mang flycam vào ấy. Nhưng hôm nay đông quá, người ta quên, người ta không kiểm tra nên là mình có thể mang flycam được vào đây. Rất là may. Nói chung là bên giới thì ở chỗ nào cũng phức tạp đó. Đúng rồi. Mọi người đi đâu thì hôm nay là bọn mình cũng có ý định là nếu mà không mang được flycam là mình sẽ bay về lại Bishkek, xong là mình bay sang Tashkent các bạn. Nhưng mà rất là may hôm nay là thuận đường rồi, có thể mang suôn sẻ máy flycam ra. Không có suôn sẻ lắm đâu, mất một túi đồ rồi. Mất một cái túi đồ đồ mũ mua ở bên Bishkek mang về cho anh em, quên mất. Ok, giờ chúng ta sẽ tiếp tục hành trình ở bên Uzbekistan. Xin chào tất cả các bạn, thì hiện nay mình đang đi rời vào cửa khẩu được tầm 50 cây không em nhỉ? 50 cây. Thì hôm nay mình vào đây là vào nhà bạn của Minh là anh Kosa. Anh Kosa các bạn ạ. Thì nhà anh rất là đẹp, thì hôm nay chúng ta giờ sẽ lên xem tham quan nhà anh nhé các bạn nhé. Let's go. Good. Beautiful. Okay, let's go. Let's go. Bạn em chuẩn bị nói tiếng Việt đến nơi đấy. Đấy, nghe tin em bảo là có khách đấy ở nhà chuẩn bị đấy, nhưng mà có món phở lộp, nhưng mà món phở lộp lấy chưa cái mang đấy đâu. Wow. Thank you. Rồi, anh Kinh ngồi vào. Welcome. Chưa gì chuẩn bị karaoke rồi. Ủa? Đây là tôi nghĩ là đâu để em với lại bạn em đi picnic ấy. Cũng chia sẻ cho các bạn chút, đây là cũng là một cái phong cách mà khi mà tiếp khách ở trong Uzbek các bạn, thì mọi người sẽ trang trí bỏ rất là nhiều những cái đồ ăn như là cái muối này, dưa chuột muối này, hay là bánh mì này, và những cái loại bánh kẹo ở đây các bạn. Hành nhân, rẻ cưới. Có một cái đặc biệt nhìn chung là nhìn kiểu rất là nhiều đĩa đúng không? Rất là hấp dẫn đúng không? Hú xa đây mày? Sao dịp đấy? Sao dịp? Welcome to Miami. Xin chào. Thank you. Ja, bố đúng kẻ này vô trịch nè. Rồi, bà đi. Tuy là ngày đầu tiên ở đây nhưng mà đây cũng không phải lần đầu tiên mình tới Uzbekistan các bạn, nên là khi mà về đây mình cũng thấy là rất là thân thuộc. Tuy là ở cửa khẩu hơi phức tạp một tí thôi, nhưng mà khi vào trong ấy thì mọi thứ nó rất là yên bình, lại trở lại cái quy luật bình thường các bạn ạ. Nói chung là cửa khẩu thì ở đâu nó cũng phức tạp. Đúng rồi. Em nghĩ nước nào cũng thế. Em hỏi với anh, nhìn nhà anh đẹp vậy nhưng mà công việc anh làm gì mà nhìn nhà đẹp vậy? Mới Drus Kazan Store, ông chủ có một cửa hàng xe, bán xe ô tô, hãng Gia Tao của Trung Quốc. Gia Tao. Welcome to. Давай что-нибудь поговорить, друг мой. Я желаю, это мой брата, это мой брат, как бы добро пожаловать к нам домой, и чтобы всегда, чтобы хорошие люди приходили всегда. Я очень рад, что вы пришли, вот я очень рад. Давайте. Давай. Welcome. Что говорится? Bán nói em là brat là giống như anh em trai của bà đấy, nên là rất là vui khi mọi người đến chơi nhà, và ý là khi nào cũng được ấy. Thank you Ram. Khi nào cũng được. Welcome. Nói chung là dịch vẫn đang thiếu, nhưng mà thôi giờ này
Iya sekedar menyedarkan sampai revocik dah, no secara repeat dah, поэтому так будет нормально. Когда вот это пьет, что говорит? 1, 2, 3 vô hả? Anh em ơi, anh em ơi, anh em ơi, Anh em ơi, 1, 2, 3 vô, 2, 3 vô. Chuẩn bị đồng hóa tiếng Việt đến đấy. Cũng quen lâu cái cảm tưởng đi về gần gũi đúng không nhỉ? Anh ăn cái này hạt đó này, nhỏ này. Về cách tiếp khách nhìn chưa ăn mà nhìn đã thấy rất là bắt mắt nhỉ. Naraman là galon này. Trong cái bữa ví dụ như là bữa cưới hay bữa tiệc gì vậy, bữa trước mình cũng ở Uzbekistan ấy thì thấy mọi người cũng kiểu bày kiểu này này. Và những cái bữa tiệc cưới thì mọi người sẽ bày nhiều hơn nữa, nhìn kiểu nhiều những cái món nho nhỏ mọi người bày lên trên bàn đấy các bạn. Ô nhà anh ấy, vợ con anh đấy đâu rồi? Con trai thì đang có một cửa hàng. Có một cửa hàng bán đồ giống như mà dây chuyền với này cả thứ chứ không phải bằng vàng đâu, bằng đồ trang sức ấy. Đấy thì là ban ngày con trai thì sẽ trong cửa hàng đến khoảng 8 đến 9 giờ đêm như này. Còn vợ của bạn ấy thì nó ở dưới bếp chuẩn bị đâu. Đấy, tí nữa mang lên với này là em cũng nói tí nữa sẽ lên đây. Thế chuẩn bị cả đồ ăn tiếp đón luôn đúng không? Đây là kiểu đồ kiểu để ăn để trăng miệng, chỉ là để khai vị. Khai vị thôi. Thế tí xong là phải dẹp hết ra lại còn những món khác nữa. Tí nữa đem món ở đấy còn món phở ấy. Tiếp khách người ta thường tiếp khách bằng món phở. Phở hình như cái món đấy là cái món kiểu cơm truyền thống mà mọi cái kiểu tiếp đón khách là mọi người ở vùng Trung Á mọi người đều mang lên trong cái bữa đầu tiên đúng không? Đúng rồi. Thường là ở đấy nếu mà quỵ nhau á, nó bảo là thôi hôm sau tôi với bạn ăn phở nhé. Mình kiểu thôi mai đi ra ngoài làm chén đúng không? Hay là bảo thôi mai ra ngoài làm món phở đúng không? Hoặc là ví dụ hôm nay mà có vấn đề gì mà quỵ nhau thì đã vai đi ăn phở đấy. Hoặc là ngày mai nếu mà hôm nay chưa ăn được thì thường là hôm sau tôi mời bạn phở nhé. Mọi câu chuyện đều liên quan đến phở đúng không? Ví dụ kinh doanh mai tao mày đi bàn ăn này cũng là đi ăn phở đúng không? Cũng ăn phở cũng có, không phải tất cả nhưng mà cũng có ấy, rất nhiều đấy. Đấy. Không có ca là đây nghèo thôi. Chứ bình thường đấy đâu người ta có đâu có uống rượu đâu ạ. Mình không có nói đến đạo hồi mà. Sao? Ý là ở đấy đạo hồi nhưng bác này cũng theo đạo hồi nhưng mà bác vẫn uống rượu. Vẫn quay á? Quay được. Thì quay được chứ sao không quay được, nhưng mà vấn đề là có sao hay không. Trong này các bạn thì đấy cũng tùy từng người, trong này mọi người cũng thoải mái. Ví dụ vào trong này thì Minh với cả anh cũng quen lâu rồi ấy. Mà Minh thì cũng biết uống rượu bia, thế là hai anh em kiểu cũng lâu ngày không gặp rồi nên là vào cái đấy bọn mình mỗi người phải làm một ly rượu các bạn ạ. Còn cả một chai rượu kia đấy, hôm nay chắc ngất ngây rồi. Không gặp mà đồng âm rồi đấy. Duduk boy, Zakazi. Welcome to. Phở hả? Phở đây, phở đây. Wow, thơm thế nhá. Давай chút nữa boy, sudah, pelajari. Давай. Đấy các bạn này, đấy cách người Uzbekistan mà chào đón khách như này các bạn. Đấy các bạn thấy nồng ấm chưa? Các bạn thấy khác ở cửa khẩu chưa? Đó. Rồi, đâu boy, открывай. Ada telur. Wow, Fishy. Вообще. Wow, các bạn nhìn này cơm plop này. Đó, cơm mà kiểu như là cơm rang của Việt Nam mình này. Nhưng mà ở đây thì người ta sẽ làm theo một vài chút kiểu là hơi khác một chút. Đúng là sẽ nhiều dầu mỡ hơn và có nhiều thịt và trứng và tất cả mọi thứ đều ở đây các bạn. Đấy. Tuyệt vời. Và đây là canh cả súp nữa để ăn kèm cùng plop với các bạn này. Đó. Ok thì ở đây thì tất cả gia đình được bữa đấy. Hôm nay cho các bạn xem thế nào là chào đón khách ở Uzbekistan các bạn nhé. Phải đấy có một điều rất đặc biệt là khi bạn follow ấy là mọi người sẽ không chia phần ra mà mọi người sẽ một cái thìa này, mọi người xúc lên thế này và ăn thế này, ăn chung cùng một cái đĩa ăn chung. Vâng. Không chia theo bát đĩa riêng đúng không? Đúng rồi. Ăn thế cho tình cảm các bạn, tình cảm đong đầy đi lên. Ô, anh không, bạn ra bây giờ đấy, ra bây giờ.
Давай. Rồi, ở đây là chị vợ của anh các bạn. Anh. Ok, anh cảm ơn. Kusa. Cái đĩa này đĩa thìa bằng đồng hay sao nhỉ? Cái này là thìa mạ đồng đấy. Mạ đồng nhìn đẹp nhỉ? Vâng, ở đấy thì mọi thứ bày trí nó khá là bắt mắt. Vâng, nên là đấy. Mình đã đến Uzbekistan mà cũng nhiều lần rồi và ăn cơm plov là cũng nhiều lần rồi. Nhưng mà đúng hôm nay thì nghe qua lời Minh kể mới biết thêm được câu chuyện là đó. Đấy, mai tao mày đi ăn plov đi, bàn công chuyện đi. Mai tao mày đi ăn plov là bàn kinh doanh cái gì đây. Hôm nay khách mời khách mới đến đi ăn plov đi. Đấy, mọi thứ là đều liên quan đến plov các bạn ạ. Thì đây món là không những là đồ ăn truyền thống mà nó liên quan đến rất là nhiều cái gọi là cái gắn kết trong các mối quan hệ xã hội ở Uzbekistan các bạn. Mình ở Việt Nam là thôi đi làm ly đi kiểu vậy. Thì ở đây thì phải là plov. Rất tuyệt vời. Давай, быстро, другой. Давай здесь посади. Давай. Ciao. Xin chào. Xin chào. Và Việt Nam sẽ kêu anh em ơi, anh em ơi. Anh em ơi. Anh em ơi. Welcome to. Xin chào. Welcome to xin chào. Давай, другой. Ложка. Сестра. Chỗ này Покушаем. Ложка давай. Chỗ này hơi xa, chắc mình sẽ múc cho Thảo vào một chén này. Как именно узбек покушаем? Именно узбек покушаем. Да. Давай, Хуса, начинай. Самый старший. Vâng, давай. Самый старший. Giết тебе. Welcome. Anh cùng cầm thìa lên. Cùng cầm à? Cầm thìa lên, cầm thìa lên. Cầm thìa đâu ạ? Cầm thìa. Давай, сестра тоже. Снимаешь. Садитесь. Давай. Welcome. Давай, Хуса, тебе самый старший начинается. Anh em ơi. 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 Bình thường là cầm rượu rô lên, nhưng mà thực ra nếu mà theo cái văn hóa ở truyền thống ở Uzbekistan là mọi người sẽ cầm cái thìa plov lên và anh em ơi đấy các bạn. Anh em ơi là mình dạy đấy. Vâng, ok. Khi ăn plov á là sẽ ăn với món dưa chuột muội. Anh ăn thử đó. Ok được rồi. Cắm thanh dưa chuột đây. Anh em ơi. Đây. Nó vừa anh làm một cái này rồi, giờ anh thử ăn cải này. Ok. Rồi vừa mình cũng làm một cái quả dưa chuột muối rồi các bạn. Thử húp một tí nữa. Nhưng mà húp chung cũng không sao đúng không? Không sao. Không. Mỗi người sẽ là một bát này á. Mỗi người một bát này thì. Đấy. Khi mà ăn ấy mà thịt cừu ngạn quá ấy, thì mình sẽ ăn cái này và húp thêm một tí nữa ấy. Nó đỡ ngạn hơn đó. Đấy. Nhưng mà thực ra mình cứ kiêng kỵ thôi, nhưng mà mình ở nhà là chia chén đúng không? Nhưng mà thực ra ở đây người ta đã văn hóa người ta là ăn chung cả một đĩa plov này, nên là cái việc đấy là chuyện rất là bình thường. Lần đầu tiên em sang đây á. Lần đầu tiên em sang đây á là có một bát kiểu như bát canh súp nữa ấy. Là mọi người cứ người này húp xong đem người kia húp xe vòng này. Là lúc đấy em rất là sợ, không dám ăn em kể cả cái việc mà không có bát ấy và ăn chung cái này em cũng thấy là sao lại phải ăn thế, sao ăn thế này được không? Nhưng mà ở đây lâu quen rồi thấy là chuyện bình thường thôi. Vâng. Ngon quá. Объясняю, что первый раз я в клуб кушаю. Cơm plov này là vợ anh ấy nấu các bạn nữa. Nói với anh ấy là một lần nữa là giúp anh là cảm ơn anh và chị rất là nhiều khi mà đã mời anh với cả chị Thảo về đây cũng như là thưởng thức những bữa cơm gia đình này. Он хочет спасибо вас, что приглаши, он угрожай. Плов. И как у вас очень. Đấy, bát súp này thì quên mất là bát súp này phải chưa quay cho các bạn này. Bát súp này là đấy mọi người cũng ăn theo kiểu là xoay vòng các bạn nhé, không phải là múc ra chén bát đĩa đâu, mọi người cứ cầm chung cái này là húp chung thôi các bạn. Đây các bạn thấy là đây là bát súp này, là mình sẽ thử nhá. Cay các bạn, cay. Rồi. Dạ? Rồi, давай. Cay các bạn. Anh ngồi mê. Anh em ơi. Mỗi nơi một cái phong cách ăn uống khác nhau các bạn nhé, rất tuyệt vời.
cái tủy xương này. Úi giời. Mày hút cái tủy rồi. Beautiful children. For baby. Baby. Спасибо. Можно кушать. Вот. Давайте. Спасибо. Cho cái tủy ngon nhất dành cho bà Bảo. Ngon. Вкусно. Вкусно, да? Вкусно. Да. Cái tủy béo. Я нравлюсь, да, твоим гостям, да? Нормально, да? Или... Хангаме. Эй, давай, выключай. Окей. Stopping. Давай, plov. Ham, nhâm. Bác chủ nhà muốn nói là thôi quay như thế là chị Thảo mệt rồi ấy, để cho chị Thảo ăn. Đấy. Ok. Rồi ăn cơm. Thôi thế thì thôi mình ăn thôi các bạn. Chủ nhà bảo vậy thôi thì hẹn các bạn vào ngày mai nhờ, đúng không? Ngày mai mời các bạn đón chờ những cái trải nghiệm khác của mình ở Uzbekistan các bạn nha. Ok. 1 minute. 1 minute. Yes. What's this? What? Masla. Масло. Это бараний жир. Mỡ. Cái đấy là cái mỡ từ cái rau từ mỡ cừu. Đấy. Cái món này rất là nhiều dầu mỡ các bạn ạ. Thường người ta thường link với cả cừu và thịt đấy. Khi mà về Tashkent các bạn nhé, mình sẽ biết một chỗ mà người ta nấu plov là to bằng cái chảo bằng mấy tấn này các bạn. Thì về Tashkent mình sẽ đến đấy, mình sẽ quay trực tiếp cho các bạn coi là cái cách, cái quy trình mà người ta nấu plov siêu to khổng lồ như nào các bạn nhé. Thì giờ thì chắc là thôi hẹn các bạn vào ngày mai nhờ. Ngồi đây nói chuyện với các anh chị đã. Rồi cho Thảo ăn đã các bạn. Đây, bà bầu lúc nào cũng là rất là hy sinh các bạn ạ. Ok, anh em ơi. Ok. Xin chào. Xin chào. Hangame. Welcome. Hẹn các bạn vào ngày mai. Welcome Vietnam. Hangame plov. Ok. Ok. Rồi.